Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn một món ăn với đùi gà rất là ngon. Đó chính là món đùi gà sốt mắm tỏi. Món này vừa đơn giản lại dễ làm, màu sắc rất đẹp và bắt mắt, lại dễ ăn và rất là thơm. Không nói nhiều nữa, bây giờ mời các bạn vào bếp với mình nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị ở đây là 2 chiếc đùi gà góc tư với tổng khối lượng là 700g. Thịt gà mua về đã được làm rất sạch rồi, mình chỉ cần bóp lại với muối và rửa sạch. Bây giờ thì mình sẽ cắt ra thành đùi tỏi và má riêng để cho dễ làm cũng như là ngấm gia vị hơn. Sau đó thì mình khía vài đường lên để cho nhanh chín và ngấm gia vị. Mình khía sâu xuống tận xương nha. Trước khi tẩm ướp thì mình sẽ trần sơ đùi gà với nước sôi, thêm vào 2 nhánh gừng đập dập cho thơm và khử tanh. Khi sôi được khoảng một lúc thì mình sẽ đổ vào trần đùi gà. Cách này vừa để làm sạch mà lại giúp định hình cái phần da gà. Mình chỉ trần khoảng 30 giây thôi nha. Sau đó thì để ráo một chút và cho vào bát để ướp. Mình chỉ ướp nhẹ để tạo một cái vị nền thôi, bao gồm là 1 thìa cà phê hạt nêm, nửa thìa cà phê tiêu xay. Để ướp khoảng 15-20 phút nha. Trong khi đó thì mình chuẩn bị cái phần tỏi, dùng nhiều một chút cho thơm nhé. Đập dập và băm nhỏ ra. Lát nữa mình cũng sẽ dùng một nửa để rắc lên trên bề mặt. Tiếp theo mình pha phần sốt nước mắm, bao gồm là 2 thìa canh nước mắm, 2 thìa canh đường, 2 thìa canh tương ớt. Cái tỷ lệ mắm đường tương ớt là bằng nhau nha. Một chút hạt tiêu xay. Và cuối cùng thêm vào 5 thìa canh nước. Trộn đều lên. Vậy là xong phần sốt nước mắm rất là đơn giản. Bây giờ mình chuẩn bị chảo dầu để chiên gà. Trong khi đợi dầu nóng thì mình sẽ tẩm vào đùi gà vài thìa bột bắp hoặc là bột chiên giòn. Nếu mà các bạn dùng bột chiên giòn loại đã được nêm gia vị sẵn thì không cần phải ướp gà ngay từ đầu nha. Áo bột như vậy giúp cho thịt gà không bị mất nước, mềm mọng hơn và tạo một cái bề mặt để ngấm sốt tốt hơn nha. Mình chiên gà trên lửa vừa với tổng thời gian khoảng 10 phút. Vì một lát nữa mình sốt gà rất là nhanh nên là bây giờ mình cần phải chiên chín hẳn từ bên trong. Khoảng 2 phút cuối thì các bạn có thể tăng lửa lớn lên để cho thịt gà lên màu vàng đẹp nhé. Đó, như vậy là được rồi. Rồi bây giờ chuẩn bị một chiếc chảo khác, dùng luôn dầu ăn vừa mới chiên thêm vào khoảng 3 thìa. Và cho tỏi vào phi vàng lên. Khi tỏi đã vàng thì tắt bếp. Mình vớt một nửa số tỏi phi này ra ngoài để sau cùng rắc lên trên bề mặt cho đẹp. Xong thì cho phần sốt nước mắm vào, bật lại bếp và đun sôi. Dậy mùi rất là thơm. Cho đùi gà đã chiên vào, rim trên mức lửa nhỏ cho tới khi sốt gần cạn là được. Trong quá trình rim thì mình sẽ lật trở mỗi mặt khoảng 2 lần để cho ngấm đều sốt. Đó, rim cho tới khi sốt cạn và sánh sệt lại như vậy là được nha. Màu sắc rất là đẹp. Cho ra đĩa và rắc một chút tỏi phi lên. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món đùi gà sốt mắm tỏi. Rất nhanh và đơn giản, nhưng hương vị thì rất là thơm và ngon. Đó, đùi gà bóng sốt lên màu rất là đẹp. Bên trong vẫn mềm mọng và không bị khô.
Món này thì mình sẽ dùng để ăn với cơm. Giống như ăn theo kiểu của nhà hàng thì chỉ cần một bát cơm và một chút salad rau củ hoặc là đồ muối chua đã rất ngon rồi. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.